Kẻ mê tiền như mạng là tôi, ban ngày làm trâu làm ngựa, buổi tối hóa thân thành cô gái tiếp rượu, hận không thể móc sạch túi tiền của đàn ông suốt 24 giờ. Nhưng không ngờ lại bị thái tử giới thượng lưu xây rượu coi như công cụ. Cho đến khi tôi cầm 2 con dao đi tìm anh ta đòi lại công đạo, anh ta ném cho tôi một tấm sách, bắt tôi bỏ cái thai. Tôi ngay lập tức khom lưng vì tiền. Mai chảo đang định vươn ra thì tiểu bảo bối trong bụng cuồng đến mức nhảy dựng lên. Mẹ ruột của con ơi, tiền này chúng ta không thể nhận. Cha con đang thử lòng mẹ đấy. Kiếp trước chính là cái nết này. Cầm tiền ra khỏi cửa sẽ phải là bị cướp ngay. Bị thanh mai trúc mã của cha con đánh cho sảy thai. Cuối cùng cả hai mẹ con đều mỏm đó. Con dùng 10 kiếp làm súc sinh mới đổi được một lần đầu thai làm người. Mẹ thương xót con với. Đừng phạm sai lầm nữa, tim con hẳn đi một nhịp rồi đây này. Tôi quả quyết xé nát tấm séc. Phó Diên Hư, anh coi Thẩm Hữu Sở tôi là loại người gì? Mắt Phó Diên Hư khẽ động, trên gương mặt vốn lạnh lùng hiện lên vài phần nghi hoặc. Cô trăm phương ngàn kế không phải vì muốn tiền sao? Cái quái gì vậy? Hai chúng ta rốt cuộc là ai leo lên giường ai hả? Cô bạn thân bên cạnh véo đùi tôi. Đầu mày bị ủng nước à? Tấm sét lớn như vậy mà nói xé là xé. Bệnh tình của mẹ mày không chữa nữa à? Mami, đừng nghe lời cô bạn thân Plastic này. Kiếp trước chính cô ta bị mặt cướp tiền của mẹ, còn mật báo cho thanh mai của cha con đến xử đẹp mẹ đó. Tôi liền đẩy cô bạn thân ra, khóc lóc đi đến trước mặt Phó Diên Hư. Có phải anh nghĩ phụ nữ trên thế giới này đều yêu anh không? Tiền của Phó Diên Hư anh, tôi đây không cần. Vốn tưởng anh phong lưu, nhưng ít nhất cũng có trách nhiệm. Không ngờ cũng là một tên trà nam tồi tệ. Mami mắng xong thì mạnh dạn đi ra ngoài. Giây tiếp theo cha con sẽ đuổi theo thôi. Chưa đợi ông ấy phản ứng lại đâu. Tôi đã giận dỗi đi đến cổng lớn, xoa xoa cái bụng phẳng lì trong trước mắt. Một bàn tay to lớn giữ chặt cánh tay tôi. Nếu cô có thể sinh hạ đích tôn nhà họ Phó, tôi sẽ cưới cô làm thiếu phu nhân nhà họ Phó. Nhất định phải sinh con trai sao? Nếu bụng không tranh khí, sinh ra con gái thì làm thế nào? Mẹ đừng lo. Tuy bây giờ con vẫn chỉ là một quả trứng, nhưng có con đây mà. Lão già kia đã đồng ý cho con bàn tay để con tự chọn rồi tính. Trái tim đang treo lơ lửng cuối cùng cũng hạ xuống. Tôi quay đầu đi, cổ nén khóe miệng đang nhếch lên. Cô bạn thân lại không đồng ý, chỉ vào mũi tôi mắng. Thẩm Hữu Sở, mày có biết xấu hổ không? Chưa kết hôn đã sinh con. Bản thân là loại hàng gì còn không biết sao? Giả bộ thanh cao cái quái gì chứ? Vừa chửi rủa vừa nhặt tấm sét dưới đất nhét vào túi mình. Mày không cần thì thôi, vậy thì đưa cho tao. Cô ta chưa nói dứt lời đã bị vệ sĩ nhà họ Phó giật lấy tấm sét ném ra ngoài cửa. Phó Diên Hư lạnh lùng nói, chưa từng thấy bên cạnh cô có người bạn nào đàng hoàng. Dường như cảm thấy mình lỡ lời, anh ta cưỡng ép chuyển chủ đề. Công việc trước kia đừng làm nữa, không tốt cho sự phát triển của thai nhi. Tôi gật đầu, để đảm bảo đứa bé vạn vô nhất thất. Trước khi sinh, hãy dọn vào biệt viện nhà họ Phó cùng tôi. Đến lúc đó sẽ có đội ngũ chuyên nghiệp phụ trách ăn uống sinh hoạt của cô. Chật, tôi đúng là gặp vận đỏ rồi. Con à, con đúng là phúc tinh của mẹ. Kiếp trước mẹ nghèo quá, mẹ lại không nghĩ đến ý nghĩa sâu xa hơn, hại con cùng mẹ ngủm thảm thương. Còn nữa, nhà họ Phó rất truyền thống. Mấy cái váy siêu ngắn và giày cao gót này của cô sau này cũng không được mặc nữa. Cúi đầu nhìn đôi chân thon dài của mình, lúc ngẩng đầu lên thì chạm phải ánh mắt nóng rực của anh ta. Anh ta lập tức né tránh tầm mắt của tôi, mang tai đỏ lựng đến tận cổ. Mami, bộ dạng này của cha con hình như là muốn yêu đương rồi đó. Đứa nhỏ này vừa khen vài câu đã bắt đầu nói linh tinh rồi. Phó Diên Hư chơi bời phóng khoáng như vậy, bên cạnh thiếu gì người đẹp như hoa. Anh ta đỏ mặt chắc là do bị bệnh thôi. Phó Diên Hư theo tôi về phòng trọ, nhìn đống chân cao gối đẹp như rác rưởi của tôi liền ném thẳng vào thùng rác. Không hiểu cô liều mạng kiếm tiền đều đi đâu hết rồi. Hết si, tôi liều mạng kiếm tiền là vì trên vai có gánh nặng. Người mẹ bệnh nặng, người cha nghiện rượu, ông anh cờ bạc, cộng thêm một gia đình tàn vỡ, một nút thắt chết không gỡ được. Cho nên tôi không thể để đứa bé trong bụng chịu khổ nữa. Ngày đầu tiên theo anh ta về biệt viện nhà họ Phó, cô Thanh Mai Trúc Mã là ngôi sao hạng ba hết thời đột nhiên đến thăm. Mấy gã đàn ông thô lỗ vây chặt lấy tôi. Chỉ bằng mày mà cũng muốn trèo cao à? Xem bà đây hôm nay có lột da mày không? Cô ta ra hiệu bằng mắt. Mấy gã lực lưỡng lao tới đè chặt tôi xuống đất. Đến một câu cũng không cho nói. Tiêu bảo bối trong bụng cuống cuồng bơi qua bơi lại. Mami ơi, xem ra vẫn không thoát được kiếp nạn. Bị Lưu Hiểu Yến đánh đến sảy thai rồi. Nhưng không sao đâu, con có mình đồng ra sát hộ thân. Có thể phải để mẹ chịu thiệt ăn đòn một trận rồi. Lưu Hiểu Yến lao tới tát tôi 2 cái, ném một đống tài liệu vào mặt tôi. Tao có bằng chứng, chứng minh đứa con hoang trong bụng mày là của kẻ khác. Diên Hư trở về cũng sẽ ủng hộ cách làm của tao thôi. Nhìn từng tấm ảnh lạ hoắc trong tay cô ta, tôi rơi vào trầm tư sâu sắc. Nếu mày chịu thừa nhận đứa con trong bụng là của thằng đàn ông khác, hôm nay tao sẽ tha cho mày. Hảo hán không chịu thiệt trước mất, hay là cứ thừa nhận trước? Tôi vừa định mở miệng, bảo bối vội vàng lên tiếng. Mẹ ơi, không thể thừa nhận, con mụ chết tiệt này đang ghi âm đấy. Đến lúc đó mẹ có trăm cái miệng cũng không giải thích được đâu. Tôi sợ đến toát mồ hôi lạnh.
Vừa rồi suýt chút nữa là vạn kiếp bất phục rồi. Đại minh tinh à, đứa bé này chính là của Diên Hư. Tôi không thể tùy tiện đội nón xanh cho anh ấy được. Lưu Hiểu Yến nâng cầm tôi lên ác độc nói, không ai có thể ngăn cản tao gã vào nhà họ Phó. Mày cũng không thể. Ngay lúc tôi định hét lớn, ngoài cửa vang lên một giọng nói quen thuộc. Dừng tay, cô đang làm cái gì vậy? Phó Diên Hư sải bước dài đi tới, giữ chặt lấy cánh tay Lưu Hiểu Yến. Diên Hư, anh về rồi à? Em đang giúp anh dạy dỗ con tiện nhân này. Cô ta trải những tấm ảnh kia ra trước mặt Phó Diên Hư, vẻ mặt dương dương tự đắc. Sắc mặt Phó Diên Hư tối dần đi từng chút một, cuối cùng ném những tấm ảnh trong tay cô ta vào thùng rác. Ai cho phép cô tự ý xông vào nhà dân? Lưu Hiểu Yến lập tức hoảng loạn, chỉ vào mũi tôi chất vấn. Nó chẳng qua chỉ là một con tiện nhân, anh chắc chắn muốn vì nó mà làm tổn thương trái tim em. Không phải anh đã hứa với em, đợi anh chơi chán rồi sẽ cưới em sao? Em bây giờ chơi chán rồi, sao anh có thể nuốt lời chứ? Phó Diên Hư ném cơn giận gần ra từng chữ một. Trước khi tôi chưa động thủ thì cút ra ngoài. Diên Hư, em quyết định rồi, ngày mai sẽ công bố trên Weibo tin anh là bạn trai em. Không để anh làm người tình trong bóng tối nữa. Mami, mau đi giành lại đàn ông đi. Mẹ không thấy cha con có chút dao động rồi sao? Tôi vùng thoát khỏi cánh tay của gã. Tôi con vội vàng lao vào lòng Phó Diên Hư, nghẹn ngào nói, Diên Hư, em sợ quá. Em rất sợ đứa bé trong bụng xảy ra chuyện. Vừa rồi bọn họ đánh vào bụng em, dùng sức rất mạnh. Phó Diên Hư cau mày, ánh mắt rơi xuống bụng tôi tràn đầy lo lắng. Mami còn trợ lực cho mẹ một phen. Tiểu bảo bối vừa dứt lời đã bắt đầu nhảy nhót tứ tung trong bụng tôi. Đau đến mức tôi chết đi sống lại. Diên Hư, mau cứu con của chúng ta. Phó Diên Hư hiếm khi hoảng loạn, bế thấp tôi lên chạy ra xe. Lưu Hiểu Yến chặn trước mặt nghiến răng. Em căn bản không hề chạm vào bụng nó, chỉ tát nó mấy cái thôi. Tôi sụt xịt mũi. Chưa từng có kẻ bạo hành nào chủ động thừa nhận mình bạo hành cả. Tiểu bảo bối nhảy mạnh lên một cái, tôi lập tức toát hết mồ hôi lạnh. Tiểu tổ tông của mẹ ơi, đừng nhảy nữa là mẹ ngất luôn đấy. Nếu đứa con trong bụng Thẩm Hữu Sở có bất kỳ sơ suất gì, tôi sẽ không tha cho cô. Diên Hư gọi bảo vệ, đuổi đám người Lưu Hiểu Yến ra khỏi cổng lớn, tự mình lái xe nhanh chóng đưa tôi đến bệnh viện kiểm tra. Sau một hồi kiểm tra, thai nhi bình an vô sự. Phó Diên Hư lại sầm mặt, mắt dán chặt vào màn hình điện thoại không rời. Cha con vậy mà lại đang điều tra người đàn ông trong đống ảnh kia. Chắc không phải ông ấy ghen rồi chứ? Tim tôi lập tức hẫng một nhịp. Trong đầu không ngừng hiện lên những hình ảnh ôn tồn. Đêm đó thực ra anh ấy trông cũng tuấn tú lắm. Đang lúc nuốt nước miếng thì chạm phải ánh mắt nghi hoặc của Phó Diên Hư. Gượng gạo nhếch khóe miệng. Thực ra em thấy nên cho đứa bé trong bụng một sự tồn tại. Danh chính ngôn thuận. Anh ta nhìn tôi sững sờ vài giây, nhàn nhạt mở miệng, vẫn chưa phải lúc. Sau khi xuất viện, vừa bước vào cửa nhà, đã nhìn thấy một bóng người ngồi trên ghế sofa. Cha mẹ Phó ngồi ở vị trí chủ tọa, mà bên cạnh là Lưu Hiểu Yến đang đứng với vẻ mặt đắc ý. Bác gái chính là hồ ly tinh này quyến rũ Diên Hư, còn dùng đứa con hoang trong bụng để lừa gạt Diên Hư. Cha mẹ Phó đánh giá tôi từ trên xuống dưới, trong mắt tràn đầy sự coi thường. Nhà họ Phó chúng tôi không phải loại chó mèo cũng nào có thể tùy tiện bước vào. Lửa giận trong bụng tôi bùng lên một cái, đang định lấy đạp phát hỏa thì bảo bối vội vàng lên tiếng. Mami, đừng vội tức giận, bà nội đang thử thách phẩm hạnh của mẹ đấy. Không giấu gì mẹ, kiếp trước con là con chó lông vàng bên cạnh bà nội. Bà ấy thực ra cũng không thích Lưu Hiểu Yến, hy vọng cha con có thể cưới một người phụ nữ đức tài vẹn toàn, cho dù gia cảnh bình thường cũng được. Còn nữa, nhà họ Phó bao đời độc đinh, mỗi đời chỉ có thể sinh ra một nam đinh, như chúng phải lời nguyện vậy. Tôi suýt thì rớt cả cằm. Thì ra trong mệnh tôi đã có tướng đại phú đại quý rồi. Phó phu nhân, cháu thật lòng ái mộ Diên Hư, hy vọng bác có thể cho cháu một cơ hội, cũng cho đứa bé trong bụng một cơ hội. Ánh mắt cha mẹ Phó rơi vào bụng tôi, phát ra tia sáng vàng lấp lánh, nhưng vẫn tỏ ra bộ dạng rất lạnh lùng. Cô gái có gia thế như cô, vốn dĩ không xứng với con trai ta. Mẹ mau qua đó đẩy người phụ nữ kia ra. Massage đốt sống cổ cho bà nội đi. Bà ấy bị bệnh thoái hóa đốt sống cổ, thích những cô gái khéo tay hay làm. Không phải mẹ thường xuyên massage cho bà ngoại sao? Mau đi phát huy ưu thế của mẹ đi. Tôi cười đi đến sau lưng cha mẹ Phó, từ tốn mở lời. Phu nhân, cháu thấy cổ bác hơi chúi về trước, cổ vai gáy không tốt lắm, để cháu massage cho bác nhé. Thủ pháp của cháu là học từ thầy mù già đấy. Thoải mái lắm ạ. Tôi vừa định ra tay, Lưu Hiểu Yến đã chụp lấy cổ tay tôi, trừng mắt ác độc nhìn tôi. Mày lại muốn giở trò gì hả? Mami, lúc này thì phải so xem ai trà xanh hơn ai. Mau ngã ra đi, để cô ta có miệng mà không cãi được. Ủy khuất cúi đầu, thuận thế ngã ngồi xuống đất. Ái ra, đại minh tinh, cô độc ác thật. Biết rõ tôi đang mang thai còn đẩy tôi, chỉ là không muốn để đích tôn nhà họ Phó bình an ra đời chứ gì. Cha mẹ Phó lập tức quay người lại quan tâm hỏi han. Cô mang thai con trai sao? Tôi ngoan ngoãn gật đầu. Lưu Hiểu Yến tức dậm chân. Phu nhân, bác đừng nghe nó nói bậy. Bây giờ cái thai còn nhỏ như vậy, sao có thể biết là trai hay gái chứ? Cha mẹ Phó nghi hoặc nhìn về phía tôi chỉ đành kiên trì mở miệng. Cháu tìm người xem rồi, nói cái thai này là con trai.
Cha mẹ Phó vừa nghe là con trai, sắc mặt lập tức dịu đi không ít. Nhìn sang phía Phó Diên Hư trách móc, đã có con rồi sao cứ giấu giếm mãi thế. Khám thai định kỳ phải làm cho đầy đủ. Sau đó nhìn sang Lưu Hiểu Yến bên cạnh nghiêm túc nói, người không phận sự cũng nên dọn dẹp sạch sẽ ra ngoài đi. Vẫn là bà nội uy vũ, con dương cờ lớn cho bà nội, mau đuổi con trà xanh này đi. Trả lại cho mẹ môi trường dưỡng thai trong lành. Tôi cố gắng kiềm chế sự kích động muốn vỗ tay, vịn ghế sofa từ từ đứng dậy. Sau đó Lưu Hiểu Yến bị mời ra ngoài rất khách sáo. Lúc rời đi còn lải nhải không ngừng, Diên Hư, nó chỉ vì tiền của anh thôi. Anh phải lau sáng mắt ra, em mới là người yêu anh thật lòng. Tôi biểu môi đỡ cha mẹ Phó ngồi xuống, ngoan ngoãn massage cổ cho bà ấy. Phó Diên Hư thấy vậy lạnh lùng mở miệng, con về phòng trước đây. Mọi người cứ từ từ nói chuyện. Hả, anh ta cứ thế bỏ tôi lại đây sao? Cha mẹ Phó có lẽ nhìn ra sự ngượng ngùng của tôi, cắt ngang việc tôi đang massage. Nói đi, cô muốn bao nhiêu tiền mới chịu rời xa con trai ta? Ta nhìn ra được, cô và con trai ta không phải thật lòng yêu nhau. Hai người chẳng qua chỉ là tình một đêm. Cô cũng không cần diễn kịch trước mặt ta. Lợi hại thật, bà lão bà nội liếc mắt một cái là có thể nhìn thấu tất cả. Mẹ đừng để bà nội dọa sợ. Thực ra trong lòng bà ấy muốn mẹ nói không. May mà có tiểu bảo bối của tôi, nếu không thì tôi lộ bản chất rồi. Tôi vừa định mở miệng, cha mẹ Phó bất ngờ lên tiếng. Theo ta được biết, mẹ cô bây giờ đang nguy kịch, cần gấp một khoản tiền để chữa trị. Chỉ cần cô đồng ý rời xa con trai ta và sinh đích tôn nhà họ Phó để lại cho ta, ta sẽ đưa cho cô một tấm séc trắng để cô đi cứu mẹ của mình. Mami, kiếp này con có thể đầu thai làm người đã mãn nguyện lắm rồi. Cho nên mẹ không cần bận tâm đến cảm nhận của con đâu. Mẹ muốn lấy tiền chữa bệnh cho bà ngoại thì cứ lấy đi. Trời ơi, tôi phải may mắn đến thế nào mới có được một em bé thiên sứ như vậy chứ. Phu nhân, hay là bác ứng trước cho cháu 10 vạn. Sau khi giao dịch được xác định, tôi lê cơ thể mệt mỏi trở về phòng ngủ. Vừa nằm xuống cửa đã xuất hiện một giọng nói oán trách. Nghe nói cô vì 10 vạn mà không cần tôi và con nữa. Tôi bật dậy như cá chép, chột dạ không biết mở lời thế nào. Phó Diên Hư tự mình đi đến trước mặt tôi, ném cho tôi một tấm séc trắng. Cầm tiền rồi mau cút đi. Mami, tình cảnh này, mẹ mau ôm lấy đùi cha, khóc lóc kể lể cuộc đời bi thảm của mình đi. Cầu xin tha thứ. Đàn ông đều không chịu nổi phụ nữ khóc đâu. Con mấy kiếp trước đều là gia súc đực, con gái vừa khóc là con không chịu nổi rồi. Tôi nhảy xuống giường ôm chặt lấy đùi Phó Diên Hư, bắt đầu kể lể về tuổi thơ bi kịch của mình. Cha nghiện rượu uống say là đánh tôi và mẹ. Trên eo tôi đến giờ vẫn còn một cục xương lồi ra đây này. Ông ấy vốn định bán tôi cho gã đàn ông ấy vợ ở làng bên làm vợ, là mẹ liều chết thả tôi đi. Kết quả chính mình bị cha đánh đến hôn mê. Tôi báo cảnh sát mới cứu được mẹ ra. Bây giờ mẹ đang nằm trong phòng ICU của bệnh viện. Tôi chỉ có thể liều mạng kiếm tiền cứu sống mẹ. Cho nên cô mượn tiền là để cứu mẹ cô. Nếu không thì sao? Anh ấy không nghĩ là tôi đang lừa tiền anh ấy chứ. Tôi đấm vào ngực anh ấy khóc càng dữ dội hơn. Xin lỗi, là tôi hiểu lầm cô rồi. Nhưng cô cũng có chuyện làm không đúng mà. Chuyện gì chứ? Chính là người đàn ông trong mấy tấm ảnh đó. Cô cũng không giải thích. Tôi đẩy mạnh anh ấy ra tức giận mở miệng. Đó toàn là mấy tên ớt ơ nào. Tôi đều không quen biết. Người sáng mắt nhìn cái là biết Lưu Hiểu Yến đang hãm hại tôi. Phó Diên Hư ngẩn người. Lúc này trợ lý cũng gọi điện thoại nói những tấm ảnh đó là ảnh ghép trên mạng. Trông con chấn động. Chúng tôi nhìn nhau rồi bật cười thành tiếng. Tốt quá rồi, cha và mẹ giải trừ hiểu lầm rồi. Từ nay về sau sẽ dính lấy nhau ngọt ngào rồi. Mà lúc này Phó Diên Hư nói cho tôi một bí mật nhỏ. Chúng tôi thực ra đã từng có duyên gặp gỡ một lần. Lúc đó anh ấy bị đám côn đồ vây chặn. Thời khắc ngàn cân treo sợi tóc, là tôi cầm diều anh hùng cứu mỹ nhân. Sau đó anh ấy thường xuyên lui tới nơi tôi làm quan sát động thái của tôi. Cuối cùng còn tìm bạn bè đến mua rượu ủng hộ tôi. Anh ấy cứ thắc mắc tôi kiếm nhiều tiền như vậy, rốt cuộc là vì cái gì. Bây giờ coi như đã hoàn toàn biết rõ rồi. Chúng tôi nhìn nhau cười. Anh ấy cẩn thận bế tôi lên giường, lại quy củ nằm xuống bên cạnh tôi. Hữu Sở, chúng ta kết hôn đi, cho con một thân phận danh chính ngôn thuận. Đêm hôm đó, dáng vẻ em xách diều thực sự rất mê người. Nói một lúc thì anh ấy ngủ thiếp đi. Nhìn khuôn mặt tuấn tú của anh ấy, tôi đột nhiên có chút kỳ vọng vào hôn nhân. Sáng sớm hôm sau, bên ngoài sân đã vây kín một đám phóng viên. Mở điện thoại ra mới biết Lưu Hiểu Yến tuyên bố trên toàn mạng Phó Diên Hư là người tình trong bóng tối cô ta nuôi 10 năm. Phó Diên Hư giật lấy điện thoại của tôi, thái độ thành khẩn nói, sự thật không phải như vậy. Anh vẫn luôn coi cô ta như em gái. Vừa dứt lời, Lưu Hiểu Yến đã dẫn theo phóng viên xông vào cửa phòng, vẻ mặt như người bị hại chất vấn. Diên Hư, anh làm như vậy có xứng với thâm tình 10 năm của em không? Phó Diên Hư lớn tiếng gọi bảo vệ, xung quanh lập tức bao trùm một bầu không khí căng thẳng. Các người đều là lũ ăn hại à? Là cô Lưu nói là do anh mời cô ấy đến. Hơn nữa cô ấy lại là khách quen của nhà họ Phó. Một lũ thùng cơm, đuổi hết bọn họ ra ngoài cho tôi. Phó Diên Hư gầm lên, thuận tay cầm lấy điện thoại báo cảnh sát. Lưu Hiểu Yến thấy vậy, sắc mặt đại biến. Diên Hư ân oán giữa chúng ta không đến mức để cảnh sát tham gia vào chứ.
Các người tự ý xông vào nhà dân, xâm phạm quyền riêng tư của tôi, đã cấu thành tội phạm rồi. Lưu Hiểu Yến không đồng ý, gân cổ lên hét lớn. Tôi chính là thiếu phu nhân tương lai của nhà họ Phó. Con hồ ly tinh này cướp đi tất cả của tôi thì đáng bị cư dân mạng bóc phốt. Hơn nữa tôi là đại sứ hình ảnh của tập đoàn Phó Thị. Không có fan của tôi ủng hộ thì có được. Ngày hôm nay của Phó Thị các người sao? Đột nhiên ngoài cửa vang lên một giọng nói trầm ổn tang thương. Khẩu khí lớn thật đấy. Mọi người nhìn theo hướng âm thanh phát ra là một ông lão mặc bộ đồ Tôn Trung Sơn đi tới. Mami, đây là ông nội ruột của con. Người đứng đầu tập đoàn Phó Thị, người cũng sẽ thể hiện sự điềm tĩnh. Ông nội còn thích những cô gái điềm tĩnh mà không mất đi vẻ tào nhã. Lưu Hiểu Yến sau khi nhìn thấy ông cụ Phó, sắc mặt đại biến. Bác Phó, Diên Hư anh ấy từ trốn phong tình tùy tiện mang về một người phụ nữ. Muốn thay thế vị trí của cháu. Ông cụ Phó mặt không cảm xúc nhìn quanh bốn phía, hư lạnh một tiếng. Ta là người làm chủ nhà họ Phó, sao chưa từng biết có sự tồn tại của một người như cô chứ? Mặt Lưu Hiểu Yến đỏ bừng lên, miệng đóng mở mà không thốt ra được chữ nào. Phó Diên Hư nhân cơ hội giới thiệu tôi với ông cụ Phó. Ông nội cô ấy tên là Thẩm Hữu Sở, là mẹ của đích tôn nhà họ Phó chúng ta. Mọi người đều nghe thấy rồi chứ? Thẩm Hữu Sở mới là thiếu phu nhân tương lai của nhà họ Phó ta. Hiện giờ con bé mang trong mình cốt nhục nhà họ Phó. Nhà họ Phó chúng ta cũng sẽ không bạc đãi con bé. Bây giờ ta thưởng cho con bé 5.000 vạn, đợi đứa bé sinh ra thưởng tiếp 5.000 vạn. Anh 100 triệu đó tiêu thế nào cho hết đây? Mami đừng chảy nước miếng, hơi từ chối một chút đi. Chính là cái kiểu thái độ coi tiền bạc như rác rưởi ấy. Tôi vừa định mở miệng, Phó Diên Hư lại cướp lời thay tôi từ chối. Ông nội, ý tốt của ông chúng cháu xin nhận, nhưng bọn cháu muốn dựa vào đôi bàn tay để kiếm số tiền này. Hơn nữa Hiệu Sở cũng không phải vì tiền mà ở bên cháu. Đừng dùng tiền để sỉ nhục cô ấy. Ông cụ Phó nhìn về phía tôi vội nặn ra một nụ cười khó coi. Vâng, Diên Hư nói đúng đấy ạ. Lưu Hiểu Yến thấy vậy tức khắc đỏ mắt. Các người không được ức hiếp người quá đáng như thế. Bây giờ tôi sẽ đơn phương chấm dứt hợp tác với nhà họ Phó, để fan hâm mộ của tôi không ủng hộ tập đoàn Phó Thị của các người nữa. Ông cụ Phó cười khẩy. Cô chỉ là một ngôi sao hạng 3. Chúng tôi sớm đã không muốn dùng rồi. Nếu không phải nể mặt cha cô từng cứu ta, Phó Thị sớm đã không tìm cô làm người đại diện rồi. Các người đừng hối hận. Nói xong quay người bỏ đi, để lại đám phóng viên ngượng ngùng tại chỗ. Ông cụ liếc mắt khinh thường. Tiếp theo nên viết thế nào chắc các người biết rồi chứ? Đám phóng viên bất kể hiểu hay không đều gật đầu lia lịa, ôm máy ảnh chạy trối chết. Sau sự kiện lần này, mỗi lần tôi đi khám thai, Phó phu nhân đều đi cùng. Hơn nữa còn sắp xếp cho mẹ tôi kiểm tra điều trị toàn diện. Cuộc sống dường như đang tốt lên từng ngày. Lưu Hiểu Yến lại giáng cho tôi một đòn phủ đầu. Cô ta vì bị hủy hợp đồng đại diện nên cùng đường, vậy mà lại bắt cóc mẹ tôi. Thẩm Hữu Sở, hôm nay tao cho mày một lựa chọn. Nếu muốn mẹ mày sống thì bỏ cái thai trong bụng đi. Chỉ có tao mới có tư cách sinh đích tôn cho nhà họ Phó. Mày là cái thá gì mà đòi giành với tao? Tôi vừa kích động bụng đã bắt đầu căng cứng. Mẹ đừng căng thẳng. Con còn có áo giáp sát hộ thân. Mấy loại thuốc phá thai đó không hại được con đâu. Vậy cũng không được, Tiêu bảo bối của mẹ khó khăn lắm, mới đổi được một kiếp làm người, sao có thể làm hại con chứ? Lưu Hiểu Yến đột nhiên bắt đầu phát điên. Mày còn do dự cái gì? Tin không tao đẩy mẹ mày xuống ngay bây giờ. Đừng mà. Phó Diên Hư đỡ lấy tôi đang lảo đảo, lớn tiếng chất vấn. Lưu Hiểu Yến, cô phát điên cái gì vậy? Giữa chúng ta chưa bao giờ có tình yêu, những năm qua đều là một mình cô tình nguyện đơn phương. Lưu Hiểu Yến bị lời nói của Phó Diên Hư kích động đến suy sụp. Em không quan tâm, em cứ muốn làm vợ anh đấy. Người phụ nữ bên cạnh anh chỉ có thể là em. Cô ta hét lớn ném về phía chúng tôi một túi thuốc phá thai. Diên Hư, anh bắt nó uống đi. Em có thể tha thứ cho sự phản bội của anh. Những chuyện trước đây em đều có thể không tính toán. Tôi xoa xoa chiếc bụng hơi nhô lên của mình, rơi vào tình thế tiến thoái lưỡng nan. Cô trả mẹ của Thẩm Hữu Sở lại cho cô ấy. Tôi qua đó làm con tin của cô. Đừng mà. Cô ta điên rồi. Anh sẽ ngủm đấy. Mami, cha định đồng quy vô tận với người phụ nữ này đấy. Mẹ mau uống thuốc phá thai đi. Trong lúc cấp bách, tôi nuốt luôn thuốc phá thai vào bụng. Phó Diên Hư sợ đến mức hồn siêu phách lạc, vươn tay ra định móc họng tôi. Lúc này Lưu Hiểu Yến lại cười điên cuồng. Đồ ngu, mày cứ đợi mất con lại mất cả mẹ đi. Nói xong cô ta nhe răng cười, đẩy mẹ tôi xuống khỏi sân thượng. Tôi chạy ra ngăn cản, chỉ thấy bụng đau dữ dội, nằm rạp ngay xuống đất không dậy nổi. Lúc sắp nhắm mắt, nghe thấy tiếng nức nở của bảo bối trong bụng. Mami, xin lỗi, con lừa mẹ đấy. Con không có kim trung cháo, cũng chẳng có thiết bố sam. Con chỉ là không muốn mẹ tiến thoái lưỡng nan thôi. Nhưng cuối cùng vẫn không giữ được bà ngoại. Tạm biệt mẹ. Tôi hôn mê suốt một ngày một đêm mới tỉnh lại. Lúc mở mắt ra thấy Phó Diên Hư mắt đỏ hoe đang nhìn tôi chằm chằm, dọa anh sợ chết khiếp. Cuối cùng em cũng tỉnh rồi. Mẹ em đâu? Còn con của em nữa. Tôi mong chờ được nghe giọng nói non nớt của bảo bối trong bụng, nhưng đợi mãi vẫn không thấy. Tôi nắm chặt tay đấm thùng thục xuống giường bệnh. Đột nhiên một giọng nói nũng nịu vang lên trên đỉnh đầu tôi. Mami à, con về rồi đây. Diêm Vương nói con có tinh thần hy sinh, cho nên lại cho con cơ hội làm người lần nữa. Vừa rồi lúc thuốc phá thai ăn mòn con, Diêm Vương đã dùng thần lực bảo vệ con rồi. Tôi gật đầu lia lịa.
Mẹ sống thật tốt cùng cha con nhé. Cha là người đàn ông xứng đáng để gửi gắm cả đời. Giọng nói của nó nhỏ dần cho đến khi biến mất. Đúng lúc này báo cáo kiểm tra của bệnh viện cũng có. Bác sĩ cầm báo cáo tuyên đọc trước mặt chúng tôi. Thai nhi trong bụng tôi không chịu ảnh hưởng của thắc phá thai, vẫn nằm chắc chắn khỏe mạnh trong bụng tôi. Bác sĩ, mẹ tôi đâu? Mẹ tôi thế nào rồi? Chúc mừng cô, mẹ cô tỉnh rồi. Tôi nhìn sang Phó Diên Hư, anh ấy gật đầu khẳng định với tôi. Lúc Lưu Hiểu Yến đẩy mẹ rơi xuống lầu, bên dưới đã trải sẵn đệm khí. Chính vì cố kích động như vậy, ngược lại đã đánh thức mẹ đang hôn mê. Được Phó Diên Hư dìu đỡ. Cuối cùng tôi cũng gặp được người mẹ hôn mê nhiều năm. Bà vẫn mang theo tình yêu thương hiền từ như mấy năm trước. Tôi lao vào lòng mẹ khóc không thành tiếng. 1 tháng sau, tôi và Phó Diên Hư tổ chức hôn lễ hoành tráng. Cuối cùng cũng chính thức làm thiếu phu nhân nhà họ Phó. Sau khi con chào đời, Phó Diên Hư gác lại toàn bộ công việc để về bên tôi. Anh ấy nói với tôi, Lưu Hiểu Yến vì tội cố ý gây thương nên bị phán 10 năm bóc lịch. Sau đó gia đình 3 người chúng bắt đầu cuộc sống hạnh phúc vui vẻ.